Tiểu Vãn. Thẩm tổng, rượu ngon như vậy, một mình độc hưởng, đâu phải là chuyện hay. The film was translated and narrated by M Media. Cô say rồi. Tiểu Vãn, cô có biết mình đang làm gì không? Cô là vợ của Nguyên Dã. Vợ? Thẩm tổng không biết sao? Chồng yêu của tôi lại đi gian díu với em họ của anh đấy. Em họ? Tôi nào có em họ nào. Hơn nữa Tiểu Vãn, hình như không phải cách xưng hô dành cho vợ của bạn tốt. Xem ra Thẩm tổng sớm đã có ý đồ bất chính với tôi rồi. Chúng ta đều uống say rồi, nên có làm ra chuyện gì cũng không có gì lạ, đúng không? Hôm nay cô uống nhiều rồi. Về phần Tào Nguyên Dã, tôi sẽ đi điều tra. Ngủ ngon, Tiểu Vãn. Xin hỏi, tập đoàn Lục Thị ở đây đúng không? Thực tập sinh mới đến sao? Phòng nhân sự ở tầng 21. Không phải, tôi đến để, đừng cản đường. Chúng tôi ở đây là để đón tiếp nhân vật quan trọng đấy. Thực tập sinh mà đến cả việc tự đi thang máy cũng không biết sao. Được thôi. Càng tốt, dù sao cũng muốn tiếp cận Thẩm Mục Trì. Thân phận thực tập sinh lại càng hợp lý. Xe đến rồi. W tiểu thư có phải ở trên xe này không? Hoan nghênh W tiểu thư đến. W tiểu thư, tác phẩm lần này của cô quả thực quá tuyệt vời. Sự kết hợp giữa phồn hoa và thời gian đúng là một ý tưởng thiên tài. Cứ gọi tôi là Trình Vũ là được rồi. Dù sao cũng là thân phận của W. Tôi hiểu. Người như Trình tiểu thư đây, vừa có nhan sắc vừa có tài hoa, lại còn khiêm tốn như vậy, thật sự rất hiếm thấy. Về thành ý, Thẩm thị chúng tôi chắc chắn là đầy đủ nhất. W tiểu thư vừa mới hủy hợp đồng với Quay Si, chắc hẳn cảm xúc sẽ càng sâu sắc hơn. Tiền bạc gì đó không quan trọng, chủ yếu là muốn cống hiến cho ngành thiết kế nước nhà một phần sức lực. Không hổ danh là W tiểu thư, giác ngộ này cao quá. Đồ thực tập sinh, không có việc gì, chạy lung tung làm gì. Mặc đồ giả, đụng hàng với Trình tiểu thư. Đồ giả,
Người quan trọng mà họ nói muốn ngành đón. Chắc không phải là cô đấy chứ? Trình tiểu thư, cô đây là... Quen biết cô ta sao? Không hẳn. Chẳng qua chỉ là một kẻ âm hồn bất tán, một người đàn bà điên bám theo tôi mà thôi. Đến cả Trình tiểu thư của chúng ta mà cũng dám đắc tội. Bộ phận nhân sự tuyển người kiểu gì vậy? Mau đuổi đi. Vậy thì không cần. Thời tiểu thư vất vả lắm mới tìm được công việc này. Dù sao cũng cho người ta có miếng cơm ăn chứ. Trình Vũ, hình như cô rất đắc ý thì phải. Vậy cô cứ nói với bọn họ đi. Ai trong số 2 chúng ta là đồ giả? Đồ giả cũng được, đồ thật cũng được. Cái này còn phải xem mặc trên người ai. Cô nói có đúng không? Đây là mẫu mới nhất của YC đấy. Một cái đã 3 vạn rồi. Một đứa thực tập sinh mới đến như cô chắc là không biết thân phận của Trình tiểu thư đâu nhỉ? Vậy mà cũng dám so với cô ấy. Sáng sớm đã ồn ào náo nhiệt. Đây là công ty hay là chợ vậy? Cô đến rồi. Em đồng ý với anh rồi. Thư ký Kim, trợ lý của Thẩm Mục Trì. Mời Trình tiểu thư bên này. Đi thôi. Phải rồi, Trình tiểu thư. Mỗi bộ quần áo của YC đều có mã số riêng. Lần sau nhớ để ý nhé. Thật là mối quan hệ anh em sâu sắc. Xin hỏi một chút, chỗ ngồi của tôi ở đâu? Rót cho tôi một cốc nước, tiểu tân binh. Cô muốn làm bỏng tôi sao? Cô có nói là muốn nhiệt độ bao nhiêu đâu. Đến cả chút tinh ý này cũng không có. Đến công ty làm việc kiểu gì vậy? Còn không mau đi đổi cốc khác lạnh hơn đi. Vâng. Thẩm thị rất mong chờ lần hợp tác này với Trình tiểu thư. Thẩm tổng, tôi ở công ty anh bị người ta bắt nạt. Cô mà có thể bị bắt nạt sao? Hãy tin tưởng vào giá của chúng tôi. Thẩm tổng, xin lỗi Trình tiểu thư, bên tôi có chút việc gấp cần phải xử lý. Tiếp theo đây, thư ký Kim sẽ bàn bạc với cô. Cô muốn gì hả? Vừa nãy cốc nước nóng như vậy, bây giờ lại là nước đá. Tôi thấy cô là cố ý đấy. Các người chính là bắt nạt người mới đến như vậy sao? Tôi không có, là chính cô ta cố ý, câm miệng. Chèn ép người mới, còn không biết hối cải.
Trong vòng nửa năm, hủy bỏ tư cách thăng chức. Còn cả các người nữa, lần sau mà tôi còn thấy ai dựa vào thâm niên mà lên mặt, có thể trực tiếp đến phòng tài vụ nhận lương rồi đi luôn đi. Vâng. Trong phòng nghỉ có quần áo sạch của tôi. Cô thay bộ quần áo ướt ra rồi sấy khô đi, đừng để bị cảm lạnh. The film was Anh giúp tôi thay đi. translated and narrated by M Media. Thời Vãn, đừng làm loạn nữa được không? Tôi làm loạn cái gì chứ? Cô tưởng tôi không biết sao? Cốc nước đó là chính cô tự rót đúng không? Nhưng anh vẫn chọn bảo vệ tôi. Phải. Anh đang giận. Giận gì? Giận tôi lợi dụng anh sao? Tôi giận là vì em không quý trọng bản thân mình. Thời Vãn, rốt cuộc cô muốn làm gì? Tôi đã nói rồi. Chuyện của Tào Nguyên Dã, tôi sẽ đi. Tôi muốn anh. Tôi. Hôm nay, chúng ta ai cũng không uống rượu. Tôi còn có việc. Chờ quần áo khô rồi, tự về đi. Còn nữa, chuyện ngày hôm nay, đừng để trong lòng. Cô vĩnh viễn là bạn của tôi. Cái kiểu bạn bè gì mà có thể ôm hôn như vậy? Thậm chí Thẩm tổng, Tào lão tiên sinh, dù sao cũng đã cứu mạng lão gia tử, anh và Thời tiểu thư. Đừng để tôi nhắc lại lần thứ hai những lời gì không nên nói. Cô ta dựa vào cái gì? Tay chân thì vụng về, còn liên lụy đến tôi. Chắc gì người ta không cố ý. Thấy Thẩm tổng đến, diễn trò đáng thương đấy mà. Chẳng lẽ cô ta muốn dựa vào Thẩm Mục Trì giành lại Tào Nguyên Dã? Đồ đã vào đến tay tôi, không có chuyện tôi sẽ buông ra. Không mời mà đến, hành vi tiểu nhân, đúng là phong cách của cô. Tôi ở đây, cô ngạc nhiên lắm sao? Chồng cô đã là của tôi có chìa khóa nhà cô. Không phải rất bình thường sao? Đúng. Ngay cả cái giường của cô, tôi cũng đã ngủ với chồng cô rồi. Nói thật, cũng khá thoải mái đấy. Ngay cả bộ quần áo này. Thấy quen không? Vậy thì sao? Vậy nên cô phí công tốn sức chạy đến nhà tôi chỉ để khoe khoang về việc cô nhặt nhạnh thứ rác rưởi tôi không cần. Mạnh miệng thì có ích gì? Cô đi tìm anh Mục Trì, chẳng phải là muốn anh ấy khuyên Nguyên Dã hay sao? Nhưng tiếc quá,
Tính toán của cô thất bại rồi. Nguyên Dã có thể giúp anh Mục Trì giành được bản thiết kế của W đấy. Ý gì đây? Sao mình không biết? Mình đã đèn thiết kế dưới thân phận của W cho Nguyên Dã lúc nào vậy? Tôi tiếp cận ai? Khi nào đến lượt cô? Chỉ trò. Ít nhất cô cũng đã vẽ bản thiết kế cho Nguyên Dã suốt 3 năm. Vị thế của W trong giới thời trang cao đến mức nào? Chắc hẳn cô cũng rõ. Tình cảm chẳng qua chỉ là gia vị nhàm chán của cuộc sống. Vĩnh hằng thì chỉ có lợi ích mà thôi. Cô thua rồi. Tôi không biết ai cho cô dũng khí đến nhà tôi ăn nói sảng bậy, nhưng tôi nói cho cô biết lần sau thực sự đừng có trước mặt tôi cầm cốc uống, giả bộ giả vịt. Thời Vãn, thứ tiện nhân như cô mà dám tự cút hay để tôi động tay? Cô đừng làm bẩn sàn nhà tôi. Tiện nhân nhà cô sẽ phải trả giá. Thì ra anh cho rằng tên cặn bã Tào Nguyên Dã và W có quan hệ, nên mới phái em họ đến quyến rũ anh ta. Thẩm Mục Trì, tiếp theo, trọng tâm chính của thẩm thị chúng ta là Thời Vãn. Thẩm tổng ghét nhất là có người gọi điện thoại đến khi đang họp. Xem ra người ở đầu dây bên kia sắp bị mắng rồi. Như vậy không phải tốt sao? Có người giúp đỡ chia sẻ áp lực. The film was translated and narrated by M Media. Thẩm Mục Trì, Thời Vãn. Sao anh lại đến đây? Không phải cô gọi điện cho tôi sao? Đừng uống nữa. Thẩm tổng là người bận rộn. Tôi chỉ cần một cuộc điện thoại là có thể gọi anh đến. Quả nhiên là anh thích tôi. Anh vẫn chưa trả lời tôi. Cô uống nhiều rồi. Tôi đỡ cô đi. Không đẩy ra chính là chấp nhận. Thẩm tổng bây giờ thật giống như một chú cún nhỏ, sợ bị người ta vứt bỏ. Cô nhớ cho kỹ, tôi không thể cho bất kỳ ai làm thế thân cả. Chẳng phải anh đã sớm biết rồi? Tôi là vì báo thù anh em tốt của anh. Sao anh vẫn đến? Rốt cuộc cô muốn làm gì? 3 ngày sau có buổi công bố sản phẩm của thẩm thị. Tôi muốn xuất hiện với tư cách bạn gái của anh. Được. Ba ngày sau,
Lần công bố sản phẩm này kết thúc, Trình tiểu thư xem như trở thành quý nhân của công ty chúng ta rồi. Không phải cô bám vào cô ta, rất tốt đấy sao? Translated and narrated by M Media. Đúng rồi. Đứa thực tập sinh mới đến đâu rồi? Hôm nay không đến. Một thứ mặc đồ giả. Có tư cách gì mà đến? Khốn kiếp. Cô ta dựa vào cái gì mà đứng chung với Thẩm tổng? Hôm nay em nhất định có thể hợp tác thành công với Thẩm thị, mượn sức ảnh hưởng của Thẩm thị. Đến lúc đó, em ngàn vạn lần đừng quên anh đó. Thẩm Mục Trì. Tôi làm lính cho cậu nhiều năm như vậy, không ngờ lại tình cờ mà quen được Đúc Lưu. Chuyến này tôi nên làm chủ rồi. Đương nhiên rồi, em là người yêu dấu của anh. Em không giúp anh thì giúp ai chứ? Tên ngốc. Anh mà muốn lật đổ Thẩm thị sao? Cũng chỉ có Thời Vãn mới xem một kẻ ngốc như anh là báu vật. Mục Trì, hôm nay phải chúc mừng cậu rồi. Thời Vãn, sao em lại ở đây? Hai người. Thích món quà này của tôi không? Trò chơi bây giờ mới bắt đầu. Mục Trì, cậu không nhầm lẫn đấy chứ? Thời Vãn là vợ tôi, bây giờ là như vậy, không có nghĩa là sau này vẫn vậy. Tiểu Vãn đừng làm loạn nữa, có gì chúng ta về nhà nói được không? Về nhà? Về nhà gì chứ? Nhà của chúng ta đã bị chính tay anh hủy hoại rồi. Em hiểu lầm rồi. Chuyện ngày hôm đó anh có thể giải thích. Tào Nguyên Dã, Trình tiểu thư của anh còn đang nhìn kia kìa, còn lôi kéo với tôi, để người ta hiểu lầm thì không hay đâu. Nguyên Dã, anh không đỡ người ta một chút đi. Ngoan, anh sai rồi. Nguyên Dã, quan hệ giữa cậu và Trình tiểu thư có phải là hơi quá gần rồi không? Tôi chỉ đỡ một chút thôi. Chẳng phải Thẩm tổng cũng đi cùng Thời tiểu thư sao? Chỉ là một bạn nữ đi cùng thôi mà. Đúng không Nguyên Dã? Đúng. Cảm ơn Thẩm tổng đã chiếu cố cho Tiểu Vãn nhà chúng tôi. Thẩm tổng, ngài nên chuẩn bị lên sân khấu rồi. Anh đi đi. Em đi nhà vệ sinh một lát. Có việc gì thì gọi cho tôi. Thẩm Mục Trì. Lần này Thẩm thị vinh hạnh được hợp tác với nhà quay si cùng nhà thiết kế độc quyền Đúc Lưu tiểu thư. Nửa năm sau chúng tôi sẽ... Tiểu Vãn, Thẩm tổng,
Xin lỗi mọi người, Thẩm tổng có chút việc cần phải giải quyết. Em cấu kết với Thẩm Mục Trì từ khi nào vậy? Anh đoán xem, tiện nhân. Trước mặt tôi còn giả vờ thanh thuần, sau lưng Thẩm Mục Trì không biết ngoan ngoãn đến mức nào nữa. Anh có tư cách gì mà tức giận? Tiểu Vãn, tiện nhân. Cô đúng là tiện nhân. Tiểu Vãn, đợi tôi. Thời Vãn bị Tào Nguyên Dã ngăn lại. Thẩm Mục Trì đi cứu cô ấy rồi. Thời Vãn, tôi vốn không có ý làm khó cô, nhưng tại sao cô cứ nhất định phải đối đầu với tôi? Thư ký Kim, hôm nay là dịp quan trọng để tôi và Thẩm thị chính thức ký hợp đồng. Anh có dám nói với mọi người Thẩm tổng rốt cuộc đi đâu rồi không? Thẩm tổng có chút việc gấp cần phải giải quyết, nhưng anh ấy sẽ việc gấp vì một người phụ nữ bỏ lại khách khứa ở đây. Đây chính là việc gấp của Thẩm tổng các người đấy. Trình tiểu thư, đợi một chút. Chỉ bằng mọi người cùng tôi đi xem thử xem Thẩm tổng rốt cuộc đang bận chuyện gì. Tiện nhân, hôm nay ông đây không chỉ đánh cô mà còn muốn lấy mạng cô. Tiểu Vãn, ngoan, không sao rồi. Tiện nhân. Thẩm Mục Trì, cậu nên hiểu rõ, Thời Vãn bây giờ vẫn là vợ tôi, sắp không phải rồi. Trong vòng 3 ngày, tôi muốn thấy tin hai người ly hôn. Nếu không Thẩm thị sẽ toàn diện rút vốn khỏi Tào thị. Cậu đừng quên, ông nội tôi đã cứu Thẩm lão gia tử, cho nên mới có Tào gia các người ngày hôm nay. Mới có cậu ngày hôm nay đứng ở đây, có tư cách ăn nói lớn tiếng với tôi. Nhưng cậu phải nhớ kỹ, là tôi cho cậu thì lúc nào cũng có thể lấy lại. Cậu, cút. Xin lỗi mọi người, buổi họp báo hôm nay tạm hoãn tổ chức. Những lời mà Trình tiểu thư nói lúc đầu tôi còn không tin. Không ngờ Thẩm thị lại coi nhiều người như vậy là trò cười. Thứ lỗi cho tôi không thể tiếp đón. Tôi không nhìn lầm chứ? Người Thẩm tổng đỡ là cô thực tập sinh mới tới kia. Nếu mà biết hắt một ly nước là có thể quen biết Thẩm tổng, tôi đã sớm làm vậy rồi. Thẩm thị đã qua loa như vậy, tôi thấy hợp tác này hay là hủy bỏ thì hơn. Trình tiểu thư, The film was translated and narrated by M Media. cứ như vậy dẫn tôi ra ngoài, không sợ làm hỏng buổi họp báo, ảnh hưởng đến sự phát triển của Thẩm thị sao? Nếu Thẩm thị vì một buổi họp báo mà dễ dàng bị ảnh hưởng như vậy, chỉ có thể nói rõ tôi làm tổng giám đốc không ra gì. Đừng nghĩ nhiều như vậy. Thẩm tổng đã chuẩn bị xong. Anh muốn dẫn tôi đi đâu? Ngồi vững nhé.
Đây là đâu vậy? Em xem. Vì sao? Em đã từng nói em muốn một buổi khói lửa nhân gian chỉ thuộc về một mình em. Đại hội pháo hoa đẹp quá. Sau này anh cầu hôn em, nhất định phải ở dưới pháo hoa, còn phải có một bó hoa thật lớn. Cảm ơn anh. Hình như em quên rồi, hôm nay là sinh nhật của em đó. The film was Sinh nhật vui vẻ. translated and narrated by Tiểu Vãn. M Media. Đừng để bản thân bị thương nữa, có được không? Thẩm Mục Trì, dáng vẻ nghiêm túc của anh thật nực cười. Giai Giai, cậu mau liên hệ bên YC, hủy bỏ việc nhắm vào Thẩm Thị đi. Bây giờ khó làm lắm. Mấy nhãn hàng cao cấp ở nước ngoài đã liên hệ với nhau hết rồi. Tôi cố gắng liên hệ vậy. Tiểu Vãn, còn ngẩn người ra đó làm gì? Đi học thôi. Được. Vị này là nhà thiết kế chính, mới nhậm chức của công ty Thời Vãn. Nửa năm sau của Thẩm Thị, tất cả công việc thiết kế đều do cô ấy toàn quyền phụ trách. Chào mọi người, mong rằng sau này có thể cùng Thẩm Thị cùng nhau tiến bộ. Tôi không đồng ý. Tôi cũng không đồng ý. Thẩm tổng, vị trí nhà thiết kế chính không phải là trò đùa. Ngài muốn nâng đỡ phụ nữ, tôi không có ý kiến. Nhưng đừng kéo cả công ty chôn cùng. Đúng đó. Cậu có thể tùy ý cho cô ta một vị trí trợ lý tổng giám đốc. Như vậy cũng rất tốt. Còn có thể gần gũi thân thiết. Nhưng bộ phận thiết kế, một bộ phận quan trọng như vậy, cô ta xứng sao? Xứng hay không, vẫn là phải xem tác phẩm nói chuyện. Thời tiểu thư trước đây, thư ký Kim, cậu đã vượt quá giới hạn rồi. Rốt cuộc là ai đã vượt quá giới hạn? Chư vị có phải đã quên rồi không? Nơi này là Thẩm Thị. Lời của tôi là thông báo, không phải thương lượng. Thật là khẩu khí lớn. Chủ tịch Thẩm, tôi cũng không đồng ý. Thẩm Mục Trì, ông còn chưa đi mà. Thẩm Thị còn chưa đến lượt cháu làm loạn. Theo lý mà nói, con dâu của người ta, tôi không có quyền nhiều lời. Nhưng liên quan đến Thẩm gia, hôm nay tôi vẫn phải nói vài câu. Thời tiểu thư, với tư cách là phụ nữ, vẫn nên an phận một chút. Đừng có suốt ngày chỉ nghĩ đến việc đi đường tắt. Vị này là đại tiểu thư Lục gia thượng kinh, Lục Tuyết Phù. Lục Tuyết Phù, đại tiểu thư Lục gia. Mấy ngày trước vừa trở về từ Pháp. Sau khi tốt nghiệp xong Học viện Thiết kế Hoàng gia. Tiếp theo, nhà thiết kế trưởng của Thẩm Thị chính là do Tuyết Phù đảm nhiệm. Tốt.
nhà thiết kế trưởng của thẩm thị chúng ta. Nên là như vậy, tuổi trẻ tài cao, chứ không phải là loại mèo mà gà đồng nào đó. Không sai, Nam Thẩm Bắc Lục. Lục thị là dòng dõi thư hương trăm năm, đại tiểu thư được nuôi dạy cẩn thận, nhất định sẽ không thua kém. Cảm ơn sự ủng hộ của mọi người. Tôi nhất định sẽ không phụ sự kỳ vọng của mọi người. Thời tiểu thư, nghe danh đã lâu. Lục tiểu thư, xin được chỉ giáo nhiều hơn. Còn về cháu, ông đã bàn bạc xong với Lục lão gia rồi. Tuyết Phu chính là vị hôn thê của cháu. Mấy tháng này, cháu cứ ở bên cạnh cô ấy đi. Cuối năm kết hôn. Ông nội, ông có phải đã quên rồi không? Thẩm thị hiện tại, cổ phần cá nhân của cháu chiếm 52%. Cháu nói một là một. Cháu thấy rất tốt. Nhóc danh, ông biết ngay, cháu sẽ không ngoan ngoãn nghe lời đâu. Cái này cháu còn nhận ra không? Di vật của mẹ cháu quả nhiên là ở chỗ ông. Còn cái để ghép đôi với nó đâu. Từ nhỏ ông đã biết cháu là một kẻ vô ơn, cho nên ông đã đề phòng cháu rồi. Muốn lấy lại, cháu xem là nhường lại vị trí của cháu, hay là nhìn ông hủy nó đi. Nếu như cháu không chọn cái nào thì sao? Cháu không có quyền lựa chọn. Lần đầu gặp mặt, Chủ tịch Thẩm chào ngài. Tôi tự nguyện từ bỏ vị trí nhà thiết kế trưởng. Ngài nói đúng. Không cần thiết vì một người phụ nữ như tôi mà làm hỏng quan hệ giữa ngài và Mục Trì. Coi như cô biết điều. Em không cần phải vậy. Nghe theo tôi đi. Vậy chúng tôi xin phép cáo từ trước. Dùng di vật của mẹ để uy hiếp. Cô đoán xem Thẩm Mục Trì cuối cùng sẽ nhìn cô như thế nào. Cứ nói chuyện như vậy, không ảnh hưởng đến công việc của anh chứ. Có em bên cạnh tôi, chỉ có tăng gấp đôi hiệu quả thôi. Cười bỏ mạng mất thôi. Có những người tưởng rằng mình đã trèo được lên Thẩm tổng, có thể hóa phượng hoàng bay lên đầu cành. Không ngờ rằng vẫn phải ngồi chung với chúng ta. Thẩm tổng đối với cô ta không phải là chơi bời cho vui thôi sao? Không ngờ có những người đánh giá cao bản thân như vậy. Bên em xảy ra chuyện gì vậy? Không sao, chỉ là có cuốn sổ bậy thôi. Cô ăn nói kiểu gì đấy? Ai là cún? Ai đáp thì người đó là cún. Tiện nhân, lần trước đã bỏ qua cho cô một lần, tôi không tin rằng lần nào cũng có Thẩm tổng ra cứu cô. Tiểu Vãn, em đừng lo, tôi đến ngay đây. Các người đang làm gì thế? Chỉ là nói chuyện phiếm thôi. Nói chuyện phiếm. Nói chuyện phiếm. Tôi thích nhất là nghe người khác nói chuyện phiếm đấy. Mấy người cứ nói chuyện tiếp đi, cho tôi nghe. Cô ta có ý gì vậy? Tôi nghe nói Lục tiểu thư này là vị hôn thê của Thẩm tổng. Có khi nào cô ta cũng đến xem kịch vui của Thời Vãn không? Hay là bỏ đi? Quan mới nhậm chức, đốt 3 ngọn lửa. Chúng ta đừng để bị lấy làm điển hình. Thôi bỏ đi, không nói nữa. Tiểu Vãn, Thẩm tổng,
Mau đi thôi. Lục Tuyết Phu, đây là Nam Thành, không phải Thượng Kinh. Thật đáng tiếc. Tôi vẫn chưa kịp làm gì quá đáng. Thời tiểu thư cả. Thẩm tổng, anh thật sự hiểu lầm rồi. Lục tiểu thư không hề làm khó tôi. Thật ngại quá, Nếu như anh thật sự cảm thấy có lỗi, thì tối nay đến nhà hàng Vân Đỉnh ăn một bữa cơm với tôi đi. Đúng rồi, bất kể mọi người có tin hay không, những việc mà Thẩm lão gia ép tôi làm đều không phải là ý nguyện của tôi. Cô có ý gì? Anh không tò mò thân phận thật sự của Thời Vãn sao? Nghĩa đen thôi. Thời Vãn, theo lý lịch chỉ là một người bình thường không có gì nổi bật, tốt nghiệp học viện thiết kế. Nhưng làm nhà thiết kế cho Tào Nguyên Dã 3 năm nay, lại có rất nhiều thiết kế tuyệt vời đến kinh ngạc. Nếu không phải họ Tào quá mức vô dụng, Tào thị tuyệt đối không chỉ có quy mô như ngày hôm nay. Vậy thì sao? Anh thật sự đối với cô ta không có một chút nghi ngờ nào sao? Nếu như cô chỉ muốn nói những chuyện vô vị như thế này, vậy thì không cần thiết đâu. Tôi nghi ngờ cô ta có thể là đúc lưu thật sự. Bên quay si nói gì? Không dễ làm. Bên quay si bản thân đã có ác cảm với Thẩm thị. Lần này dưới sự chỉ thị của cậu đã lên kế hoạch hết rồi. Muốn bọn họ thu hồi lại kế hoạch, khó đấy. Sau này đừng lừa dối tôi nữa, được không, Tiểu Vãn? Hết cách rồi. Buổi họp báo của Tào thị, cậu đi thay tớ nhé. Thẩm tổng đến. Anh Thẩm, Tiểu Vãn, mọi người đến rồi. Lâu rồi không gặp, rảnh thì đi làm thủ tục ly hôn đi. Bây giờ cô trèo được cành cao rồi, liền không thể chờ đợi được nữa. Muốn đá tôi đi đúng không, tiện nhân? Tiểu Vãn, em cãi nhau với Cún làm gì? Cún thì làm gì biết nói tiếng người. Thật là hèn nhát, nếu không phải tôi đây chưa lấy được tiền thì đã sớm đá anh đi rồi. Vô cùng vinh dự, Tào thị có thể tiến hành hợp tác với nhà thiết kế đang nổi tiếng nhất giới thời trang hiện nay của Hạ Quốc, Đúc Lưu tiểu thư. Tôi tin rằng bộ sưu tập phồn thời của Đúc Lưu tiểu thư nhất định sẽ giúp Tào thị phát triển lên một tầm cao mới, thực hiện đôi bên cùng có lợi. Cảm ơn mọi người đã yêu thích. Tôi cũng rất vinh hạnh khi được gia nhập Tào thị, về nước cống hiến một phần sức lực cho giới thời trang nước nhà. Chờ đã, cô ta hình như là vợ cũ của Tào tổng thì phải. Trình tiểu thư thật có tâm lý tốt. Nói dối mà, mặt không đỏ, tim không đập. Thời Vãn, cô có thôi đi không? Có phần của anh nói sao? Cô Trình Vũ, tôi chỉ hỏi cô một câu thôi. Cô thật sự là Đúc Lưu sao? Phồn thời thật sự là tác phẩm của cô sao? Đáng ghét. Sao đột nhiên cô ta lại hỏi câu này? Lẽ nào đã phát hiện rồi? Không được, tiền còn chưa về tay. Thời Vãn, tôi biết cô không phục, nhưng thiết kế cái này phụ thuộc vào tài năng. Giữa cô và tôi đúng là khác nhau quá nhiều. Chuyện này cũng không còn cách nào. Đúng vậy, không sai. Ở đây tôi có một chuyện muốn tuyên bố. Thời Vãn, tôi rất cảm ơn cô trong 3 năm qua đã trả giá vì tôi.
nhưng chúng ta đã không còn là người của cùng một thế giới nữa rồi. Buông tay đi. Tôi đã tìm được tình yêu đích thực của đời mình. Tôi không muốn làm khó Tiểu Vũ. Cho nên chúng ta lát nữa đi ly hôn đi. Một màn tỏ tình thật cảm động, ngược lại khiến tôi thành người vợ trước độc ác. Yên tâm, tôi tác thành cho hai người. Chỉ là Trình tiểu thư, cô vẫn chưa trả lời câu hỏi của tôi đó. Cô thật sự là W sao? Thẩm tổng, thân phận của tôi chẳng phải anh đã xác nhận rồi sao? Bây giờ thật sự muốn mặc kệ người phụ nữ này ở đây nói năng lung tung sao? Chuyện này cũng là làm mất mặt thẩm thị của các người đó. Tôi cũng là người. Có sai sót cũng là chuyện bình thường. Thẩm tổng lại đem chuyện công tư lẫn lộn như vậy, không sợ ảnh hưởng đến uy tín của thẩm thị sao? Trình Vũ, đến bây giờ cô vẫn không dám trả lời câu hỏi của tôi, đã lộ ra vẻ sợ hãi rồi sao? Lộ vẻ sợ hãi? Nực cười. Cô cũng quá coi trọng bản thân mình rồi đấy. Cô nói Tiểu Vũ không phải là W. Vậy bằng chứng đâu? Cô đừng nói bản thân cô là W nhé. Lẽ nào cô ấy nói là sự thật? Tôi nghi ngờ cô ta mới là W thật sự. Đương nhiên tôi không phải, nhưng tôi biết W thật sự là ai. Hết cả hồn, vẫn còn may mắn. Không thể nào, tôi chính là W. Đúng vậy, cô nói Tiểu Vũ không phải là W. Vậy W thật sự đâu? W thật sự đến rồi. Không phải chứ Thời Vãn. Cô tìm một người đến mặt cũng không dám lộ ra, rồi nói cô ta là W. Vậy tôi còn nói tôi là W đây này. Thời tiểu thư, tôi khuyên cô nhé, lần sau nếu tìm thêm vài diễn viên đến diễn kịch thì ít nhất cũng thuê vài vệ sĩ chứ. Trình Vũ, cô ăn cắp bản thiết kế của tôi, còn dám quang minh chính đại đánh cắp thân phận của tôi. Cô thật sự cho rằng tôi không có cách nào sao? Tôi thấy người phụ nữ này tự tin đấy nhỉ? Chẳng lẽ thật sự có màn lật kèo sao? Xem tiếp đi, dù sao cũng là chuyện náo nhiệt của nhà giàu, không xem thì thiệt. Đây là cái gì? Đây là toàn bộ bản thảo của phồn thời. Trên đó có con dấu chống trộm độc quyền của công ty YC. Không ai có thể làm giả. Cái mà cô đang cầm đi khoe khoang lừa bịp kia chỉ là bản nháp bỏ đi mà thôi. Đây thật sự là con dấu chống trộm của công ty YC. Cô ấy là W thật. Sao có thể như vậy? Sao cô có thể nhanh như vậy đã trở lại rồi? Cô lại dám lừa tôi. Cô đúng là đồ giả mạo, đồ vô dụng. Đừng đụng vào bà đây. Lâu như vậy rồi, đến cả ly hôn cũng không xong. Lãng phí thời gian của bà đây. Thân phận giả của cô đã bị vạch trần rồi, mau cút đi. Mục tiêu tiếp theo đã chọn xong rồi. Biết rồi. The film was translated and narrated by M Media. Bất kể cô có tin hay không, tôi chỉ vì tiền thôi. Cái loại phế vật như Tào Nguyên Dã tôi thật sự không ưa nổi. Nếu như cô vẫn còn thích thì tự mình giữ lấy đi. Trình Vũ, cô đúng là tiện nhân. Trời, chuyện của Tào thị đã lên tìm kiếm nổi bật rồi. Cổ phiếu sụp đổ hoàn toàn. Tào thị xong rồi.
Chúng ta cũng đi thôi. Tiểu Vãn anh sai rồi. Chúng ta không ly hôn nữa, bắt đầu lại có được không? Tiểu Vãn, anh không ngại việc em ở bên cạnh Thẩm tổng đâu. Thật đó, thậm chí hai người còn muốn tiếp tục ở bên nhau cũng được, chỉ cần em không ly hôn với anh là được. Anh thật sự không thể thiếu em. Thẩm tổng, hai chúng ta là anh em tốt bao nhiêu năm nay, vợ tôi còn cho cậu chơi rồi, cậu giúp tôi đi mà. Cút. Tào Nguyên Dã, nếu như chiều nay anh đồng ý đi ly hôn với tôi, cái gì thuộc về anh tôi một phân cũng không lấy thêm. Nhưng nếu như anh muốn dây dưa không dứt. Thời Vãn, em thật sự muốn làm tuyệt tình như vậy sao? 3 giờ chiều, trước cổng cục dân chính, không gặp không về. Thời tiểu thư, nghe nói cô muốn ly hôn với Tào tổng, có phải vì cô chênh nghèo yêu giàu không? Sự thật có phải là như vậy không? Thẩm tổng, thời tiểu thư với tư cách là vợ của bạn thân anh làm như vậy có phải là trái với đạo nghĩa không? Thời tiểu thư, có người nói Trình Vũ thật ra là do cô phái đến, mục đích là để ly hôn với Tào tổng. Cách nói này có đúng không? Tiểu Vãn, anh biết anh sai rồi, nhưng anh cũng quá tức giận. Chuyện của em và Thẩm tổng, anh nhất thời tức giận nên mới. Anh bảo đảm sau này nhất định sẽ đối tốt với em. Chúng ta quay lại như trước kia, được không? Cái tên họ Tào kia, anh diễn chưa thấy mệt sao? Tôi nhìn mà còn thấy mệt thay anh có phải đã quên tôi đang cầm trong tay tập phim gì sao? The film was translated and narrated by M Media. Nếu bây giờ anh ly hôn với tôi còn có thể để cho anh chút mặt mũi. Nhưng nếu anh còn lề mề dây dưa, ngày mai tất cả các trang tiêu đề tin tức của Nam Thành đều là ảnh chất lượng cao của Tào tổng anh, tiện nhân. Ba, hai, tôi ly hôn. Còn không mau cút đi. Cuối cùng cũng ly hôn rồi. Vậy có phải sau này có thể quang minh chính đại làm bạn gái của tôi rồi không? Xem biểu hiện của anh thế nào. Thư ký Kim, hay là anh nghe máy trước đi. Thư ký Kim gọi điện thoại cho anh, chắc là có chuyện rất quan trọng. Được, em đợi tôi một lát. YC Liên Hợp, tất cả các nhãn hiệu cao cấp của châu Âu phong tỏa Thẩm thị. Cái gì? Công ty YC muốn phong tỏa Thẩm thị? Xin lỗi, Tiểu Vãn, tôi có việc phải đi làm đây. Anh đi mau. Giai Giai, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Bên YC sao còn tiếp tục hành động vậy? Tớ cũng không biết nữa. Bên YC từ chối từ bỏ việc nhắm vào Thẩm thị. Trừ phi cái gì? Cậu quay về YC, thiết kế thêm 3 năm nữa. Hơn nữa là không ký tên. Bạn đại học của tôi nói với tôi, lần này phong tỏa Thẩm thị, người phát động là Đúc Lưu. Đúc Lưu? Cô ta tại sao lại làm như vậy? Chúng ta với cô ta có thù oán gì đâu. Có khi nào trước đây chúng ta nhận nhầm người, chọc giận cô ta rồi không? Phụ nữ mà, thật là phiền phức. Do đó tính toán. Thời tiểu thư không phải quen biết Đúc Lưu sao? Hay là
Chúng ta đi tìm cô ấy cầu xin đi. Không được. Chuyện này không thể làm phiền cô ấy. Nếu là vì tôi cướp vị trí của cô ấy, dẫn đến việc cô ấy có ý kiến với Thẩm Thị, vậy thì tôi có thể nhường chức vị thiết kế trưởng. Chỉ mong giúp Thẩm Thị vượt qua khó khăn. Vẫn là Lục tiểu thư hiểu đại cục. Không hổ là đại tiểu thư của Lục gia thượng kinh. Khí chất này người thường không sánh được. Nếu anh ngại đi, tôi đích thân đi xin lỗi cũng được. Không cần, để tôi đi. Mấy ngày nay chắc anh mệt lắm. Em cứ nhìn chằm chằm tôi như vậy sẽ khiến tôi hiểu lầm rằng em muốn hôn tôi đấy. Thẩm tổng đến vào đêm khuya thế này, có việc gì vậy? Tôi rất tò mò. Tiểu Vãn quen biết Đúc Lưu như thế nào vậy? Trước đây đều là nhà thiết kế. Trước đây tôi có vấn đề không hiểu, đã hỏi cô ấy. Không ngờ cô ấy thực sự trả lời tôi. Vậy sao? Lá thư đó có thể cho tôi xem được không? Chuyện này cũng lâu lắm rồi. Chuyển nhà sớm đã mất đi rồi. Tiểu Vãn, em còn nhớ không? Trước đây tôi đã nói với em rồi, đừng lừa dối tôi nữa. Anh có ý gì? Cảm thấy tôi lừa anh sao? Đúc Lưu vô cớ nhằm vào Thẩm Thị. Thẩm Thị không biết đã đắc tội cô ấy ở đâu, muốn nhờ em hẹn cô ấy ăn một bữa cơm. Vậy 3 ngày sau đến Tử Đông Các ăn bữa cơm đi. Thật không? Tiểu Vãn, đừng lừa tôi nữa nhé. Tiểu Vãn, chúng ta thật sự còn phải gạt Thẩm tổng sao? Hay là cậu vẫn nên nói thật với anh ấy đi. Cậu cũng đâu cố ý lừa anh ấy, chẳng phải ban đầu nhầm lẫn thôi sao? Anh ấy yêu cậu như vậy sẽ tha thứ cho cậu thôi. Vô ích thôi. Con người Thẩm Mục Trì ghét nhất là lừa dối. Từ hết lần này đến lần khác lừa anh ấy đã khiến anh ấy không vui. Lỡ như anh ấy biết Thẩm Thị bị cản trở đến mức khiến anh ấy rất vất vả, là do bàn tay của tớ nhúng vào. Nhưng mà không có nhưng nhị gì hết. Bây giờ cậu chính là Đúc Lưu. Sau này cái vỏ bọc Đúc Lưu này sẽ không dùng nữa. Tớ sẽ dùng thân phận của mình cùng anh ấy vượt qua mọi khó khăn. Được thôi. Đúc Lưu tiểu thư, nghe danh đã lâu. Mời ngồi trước đã. Cô chính là hình mẫu lý tưởng trong lòng tất cả các nhà thiết kế của Hạ Quốc đấy. Không dám nhận. Toàn bộ bản thiết kế của Phồn Thời tôi đã xem xong rồi. Quả thật, Đúc Lưu tiểu thư trong phương diện thiết kế cô là nhất. Nhưng tôi thật sự rất tò mò, dưới cơ duyên nào mà cô lại nghĩ đến việc sáng tác cả một bộ siêu tập Phồn Thời này vậy? Hôm nay rốt cuộc là đến để thảo luận về ý tưởng thiết kế của Phồn Thời hay là cứu vãn thị trường hải ngoại của Thẩm Thị? Xin lỗi, tôi lỡ lời rồi. Vậy Đúc Lưu tiểu thư, chúng tôi thật sự rất muốn biết rốt cuộc cô muốn nhắm vào Thẩm Thị đến mức nào? Các người đối với một Đúc Lưu giả cung kính như vậy, tôi vốn dĩ đã muốn rửa tay gác kiếm từ nay về sau phong ấn cái tên Đúc Lưu này rồi. Không ngờ lại bị ép ra làm việc. Tôi chắc chắn không phục rồi. Hoàng tiểu thư, cô thật sự là Đúc Lưu sao? Tôi không biết anh đang nói gì. Chúng ta đều đã quyết định gặp mặt nói chuyện rõ ràng rồi.
Cái khẩu trang này của cô không cảm thấy hơi thừa sao? Trừ khi thân phận thật sự của cô không muốn người khác biết. Tôi nói không sai chứ, Hoàng tiểu thư. Tôi đi trước đây. Ngồi xuống đi. Anh là từ khi nào thì phát hiện ra? Có lẽ là vì ngay từ đầu tôi đã không tin rồi. Thời Vãn, trước đây em hết lần này đến lần khác lừa gạt tôi, từ việc cố ý quyến rũ ở quán bar đến việc giả vờ say sau này. Thậm chí cả buổi họp báo của Thẩm thị. Những điều này tôi đều biết. Nhưng tôi cam tâm tình nguyện, bởi vì tôi yêu em. Chỉ cần em vui vẻ, em lừa tôi cũng không sao cả. Nhưng đến tận bây giờ tôi mới phát hiện ra, thì ra tôi ở trong lòng em không có một chút tình cảm nào cả. Từ đầu đến cuối toàn là lợi dụng. Thời Vãn, tôi là tổng giám đốc của Thẩm thị, phải chịu trách nhiệm với 5 vạn nhân viên của Thẩm thị. Sau này chúng ta đừng gặp lại nữa. Đúp Lưu tiểu thư, vậy chúng ta có duyên thì gặp lại. Cậu mau đuổi theo đi. Thẩm tổng thích cậu như vậy, cậu dỗ dành anh ấy là được thôi. Vô ích thôi. Từ giây phút tớ muốn đối phó với Thẩm thị, chúng tớ đã không có sau này rồi. Tớ không hiểu lắm những khúc mắc giữa các người, nhưng Tiểu Vãn, tớ chỉ biết một điều. Nếu thích thì cứ đuổi theo đi, dù cho có đầu rơi máu chảy cũng không sao cả. Ít nhất sau này cậu nghĩ lại cũng sẽ không để lại bất kỳ tiếc nuối nào. Cảm ơn cậu, Giai Giai. Nếu có người nguyện ý bước 99 bước đến bên bạn, vậy thì bước cuối cùng nhất định bạn phải tự bước. Tình yêu là không thể ngăn cản, bỏ lỡ mới chính là ngăn cản. Nhưng tôi quên mất, trong chuyện cổ tích, người thật sự sẽ ở bên hoàng tử là công chúa, chứ không phải là cô gái nông thôn kia. Anh nói tuyệt tình như vậy, thật sự có thể sau này không gặp lại cô ấy nữa sao? Không liên quan đến cô. Tuyệt tình như vậy, xem ra là anh không muốn hủy bỏ hôn ước rồi. Cô đồng ý hủy bỏ hôn ước rồi. Xem như đây là bồi thường việc từ hôn. Tôi sẽ giúp anh nói với Thẩm lão gia, trong vòng 3 giây cấm anh đẩy tôi ra. The film was translated and narrated by M Media. Lục Tuyết Phù, cô muốn làm gì? Anh giữ quá đi. Bình thường với Thời Vãn, anh cũng giữ như vậy sao? Cô ấy là... Cô ấy... Cô lấy cái gì so sánh với cô ấy? Tôi dù gì cũng là đại tiểu thư, danh giá của Lục gia Thượng Kinh. Mà sao trong mắt anh, đến một sợi tóc của cô ấy, tôi cũng không bằng. Như vậy là quá đáng lắm rồi đó. Trong lòng tôi, cô ấy quả thật không ai sánh bằng. Cho dù cô ấy từ đầu đến cuối đều lừa gạt anh. Đúng, cho dù cô ấy từ đầu đến cuối đều lừa gạt tôi. Thôi được rồi. Không ngờ anh vẫn là một kẻ lụy tình. Chuyện hủy hôn tôi sẽ nói với ông nội,
để nhà tôi đến hủy hôn với Thẩm lão gia. Cảm ơn cô. Tôi muốn tiền có tiền, muốn sắc có sắc. Người theo đuổi tôi có thể xếp hàng từ đây đến tận Thượng Kinh, không vừa mắt bổn tiểu thư là do anh mù. Vậy nên trước khi rời đi, gây cho anh chút rắc rối vậy. Đây cũng không phải vấn đề lớn phải không? Nói buông lại không buông được, cuối cùng bản thân vẫn phải mò đến đây. Thẩm Mục Trì, đúng là đồ luyện tình mà. Tiểu Vãn. Tiểu Vãn. Em ở đâu? The film was translated and narrated by M Media. Tiểu Vãn, em ở đâu? Đừng làm anh sợ. Tiểu Vãn, sao em lại không cần anh nữa rồi? Mùi gì vậy? Tiểu Vãn, có phải em đã về rồi không? Thẩm tổng, sao ngài lại ở đây? Thì ra là cô, Hoàng tiểu thư. Thẩm tổng, anh tỉnh táo lại đi, anh làm tôi đau rồi. Cô nhất định biết Tiểu Vãn đi đâu rồi. Mau nói cho tôi biết. Anh đã có Lục đại tiểu thư rồi, còn nhớ đến Tiểu Vãn của chúng ta làm gì? Lục đại tiểu thư gì chứ? Tôi đã hủy hôn rồi. Trong lòng tôi chỉ có một mình Tiểu Vãn. Cái gì? Anh không định ở bên Lục tiểu thư sao? Thôi xong rồi, Tiểu Vãn chuẩn bị đi Ba Di. Anh mau ra sân bay đi. Có lẽ vẫn còn. Cô ấy đâu rồi? Đợi người của chúng ta đến sân bay thì Thời tiểu thư đã lên máy bay đi Ba Di rồi. Vậy còn không mau đuổi theo? Chuyến tiếp theo là khi nào? Chuyến tiếp theo phải đến 3 ngày sau. Còn máy bay tư nhân thì sao? Đi đặt vé máy bay. Máy bay tư nhân của ngài đã bị chủ tịch Thẩm tịch thu rồi. Lần này anh thật sự đã mất em rồi sao? The film was translated and narrated by M Media. Thẩm tổng, tin tốt đây. Bên YC đột nhiên thay đổi thái độ, không những không còn nhằm vào Thẩm thị, mà còn đưa ra ý định hợp tác. Bản tin của đài, 3 năm sau, tập đoàn Thẩm thị năm nay sẽ lại tiếp tục hợp tác với tập đoàn Lục thị. Đây là lần hợp tác thứ 3 của hai tập đoàn tài phiệt trong những năm gần đây. Có tin đồn đây là điềm báo Thẩm tổng và Lục tiểu thư sắp thành chuyện tốt. Mấy tờ báo này thật là biết ăn nói lung tung. 3 năm rồi, anh vẫn chưa từ bỏ việc tìm cô ấy sao? Chỉ cần tôi còn sống,
sẽ cứ thế mà tìm kiếm thôi. Còn nữa, đừng đụng vào đồ của tôi. Thôi bỏ đi. Để nâng cao tinh thần làm việc của đối tác, tôi sẽ cung cấp một tin tức miễn phí cho anh. Năm nay, danh tiếng của YC tụt dốc không phanh, thiết kế kiểu dáng tầm thường vô vị. So với những năm trước, khi tràn đầy cảm hứng linh hoạt, hoàn toàn không thể so sánh được. Sau đó thì sao? Điều thú vị là tôi đã kiểm tra sự thay đổi nhân sự của YC. Có một người tên là Sơ, một nhà thiết kế bình thường, không có gì nổi bật, vừa hay vào làm cách đây 3 năm, và lại vừa mới nghỉ việc năm nay. Nếu như W là viết tắt của Vãn, vậy thì Sơ có phải là... Anh làm gì vậy? Về chuyện hợp tác, cô cứ tìm thư ký Kim là được. Bây giờ tôi có chuyện khác quan trọng hơn. Đã điều tra rõ rồi. Thì ra thời tiểu thư chính là Sở vô danh kia. Vậy nên cô ấy không phải là đột ngột rời đi, mà là 3 năm nay đều. Đúng. Lái xe. Tôi phải đi tìm cô ấy. Tiểu Vãn, lần này trở về, cậu sẽ không đi nữa chứ? Hiện tại chưa có ý định đó. Bên YC quá đáng thật đấy. Vậy mà lại thật sự giữ cậu 3 năm. Thôi mà, mọi chuyện qua rồi. Hơn nữa, tớ cũng học được rất nhiều điều mà. Vậy cậu có dự định gì sau khi về nước không? Chắc là sẽ mở một studio cá nhân. Tớ không hỏi cái đó mà. Thẩm tổng 3 năm nay vẫn còn độc thân đấy. Cậu không cân nhắc sao? Người nắm quyền hào môn như anh ấy chắc chắn là phải tìm một đại tiểu thư môn đăng hộ đối. Tớ chỉ là... Vậy tớ không làm phiền hai người nữa. The film was translated and narrated by M Media. Tiểu Vãn, lâu rồi không gặp. Bạn có biết ý nghĩa của hoa hồng đen là gì không? Dù bạn là ác quỷ, bạn vẫn thuộc về tôi.